ngoài trời tí tách mưa rơi, anh ngồi anh hát karaoke cả ngày. Đây nhà Bắc Tự nhá, Kim Thành, Hải Dương, thuộc khu Trung Tuyến, xã Bình Dân, Châu Phẩm Bình Dân, Kim Thành, Hải Dương, 30 Hàn Quốc vậy. Hôm nay thì em lắp bác một loa Multimedia MTB15, một con loa JBL 415 440, súp multi điện thôi nhá, đẩy 4 cây BS, mic DB lại 5501 vang BS K900, lâm tiến vào đây nguồn. Anh em Kim Thành có nhu cầu lắp vào hát alo hay Nguyễn nhá, phục vụ chu đáo, chất áp chuyên nghiệp, chất áp đỉnh cao quá nhá. Xếp này mày đứng ngoài sợ này. Ôi tôi đúng lùi cho mày mùi à. Ông Hoàng Nhật Nguyệt đó nhá. Em ơi xếp lại tầm cơn bi ai. Có xếp lại nụ cười dây dây. Ở đây những thế trong thanh đời, mình không lẽ nói cho cùng gió. Mình cho ta mãi bên. Đêm bao lá vàng đứng từ tình phố với mây trời xa dịu bước em đi, nước mắt thì theo sao rượu vẫn đi, lỡ mê đùa ngâm đành quên nước về áo hồng lông nhẹ xinh đừng nặng này thương. Kết ngang thì sao đường sáng em qua, lướt mắt nhìn theo dấu lệ thương đau, để thương tình mới để như phút đầu. Ai thương người xưa đứng bên đời, khổ đau cũng không biết rồi, nghẹn ngào trong tiếng cười. Em ơi, lời yêu dấu cho nhau, nào đâu có bao lâu, giờ sao đã u sầu. Những ngày tháng mong xin trả lại em.
đã không còn nữa tình duyên kiếp này. Lệ số 7, tạm lập 1, 2 Lệ số 7, tạm lập 1, 2 Đêm bao lá vàng đôn với mây trời xa dịu bước em đi, nước mắt nhìn theo sóng rìu phất đi, lỡ mây mùa ngâm đành quên nước về, áo ấm ấm nhẹ xin tình lại kết ngàn thì sao đường sắt em qua, tiếp nhau ngày vui giấu lệ thương đau, để duyên tình mới đẹp như phút đầu. Ai đưa người xưa bên cạnh, khổ đau không biết rồi, nghẹn ngào chắc biết cười. Em ơi, nơi yêu dấu cho nhau, nào đâu có bao lâu, giờ sao đã u sầu. Những ngày tháng mộng xin trả lại em. Con đường mình qua dãi quê tây, có thương và đau cũng đành chia tay. Đã không còn nữa tình duyên kiếp này. Đây nhà có sợ nhá, anh Nguyễn đáp với bác rồi là 415 kìa, Mỹ Motivity bắt 40 và súp Motivity này này đang đo đáp tuyến thời gian này không phải đo pha với nhá, mà mình nó mặt phẳng này bác rồi là về sai đồng hồ bác to à, giá là sàn này em nghe rất cái đầu mới xong rồi. Đấy, mưa mát nhỉ.